Bạn còn nhớ đoạn phim đáng sợ đến từ Nhật này không? Mặc dù kênh không tìm được bất kỳ một thông tin nào về đoạn phim đáng sợ này, nhưng mới đây thôi, trong khi kênh đi tìm kiếm những đoạn phim hay để các bạn xem, rồi thì tình cờ kênh tìm thấy đoạn phim thứ hai này. Và có lẽ ở đoạn phim này, người thanh niên kia đã thử làm một số thí nghiệm với cái thứ vô hình kia. Và đây là những gì anh ấy đã ghi lại được bên dưới tầng hầm nhà mình. Cùng xem nha. Lúc bấy giờ người thanh niên đã đặt một cái thau nhựa chứa đầy mực đen trong đó, ở ngay giữa lối đi dẫn xuống tầng hầm. Và mặc dù khi đó là giữa ban ngày, nhưng bạn có thể thấy rõ những gì mà quái đen xảy ra. Đột nhiên mực trong thau tung tóe ra ngoài. Lập tức những dấu chân đi lên cầu thang xuất hiện. Một ngày khác, người thanh niên tiếp tục làm cuộc thí nghiệm. Nhưng lần này anh ta yêu cầu thứ vô hình kia hãy dùng tay. Và đây là những gì xảy ra sau đó. Một lần nữa mực trong thau tung tóe ra ngoài. Nhưng lần này khi người thanh niên chỉ đến đâu, dấu tay hiện ra đến đó. Rõ ràng hơn nữa, khi anh ta yêu cầu thứ vô hình đó đi vào nhà tắm. Và đây là những gì xảy ra bên trong. Dường như thứ vô hình kia cũng rất thích trò này, bởi những dấu tay không rõ là của ai liên tiếp chèn chích xuất hiện trên tường như thế. Và như kênh đã chia sẻ như trên, là kênh không có bất kỳ một nguồn thông tin nào về hai đoạn phim ma quái này. Một người phụ nữ người Mexico có tên là Yang Rangel đến từ trang TikTok cùng tên. Yang chỉ là một người dùng cơ bản, bởi cô thường hay chia sẻ những đoạn phim ngẫu hứng của mình lên trang cá nhân. Nhưng nói lên trong số đó có một đoạn phim chứa nội dung hoàn toàn khác. Yang cho biết vào một đêm, khi gia đình cô hoàn thành xong các bước chuẩn bị để sẵn sàng cho một lễ hội dành cho người đã khuất có tên là Dia de Muertos. Theo truyền thuyết dân gian của người Mexico thì đúng vào ngày này, linh hồn của những người đã khuất sẽ được về nhà thăm người thân con cháu, với một điều kiện là hình ảnh của họ phải được đặt ngay ngắn trên bàn thờ như thế, và những linh hồn đó sẽ được dẫn dắt bởi những cánh hoa vạn thọ này. Mọi chuyện sẽ rất bình thường nếu như thứ kỳ lạ này không được ghi lại trên điện thoại của Giang. Xem nha. Giang nói rằng lúc bấy giờ cô không hề nhận thấy có sự xuất hiện thoáng qua của cái bóng này. Và mặc dù cô đã xem đi xem lại nhiều lần cảnh quay bất thường này, nhưng cô không thể xác định được cái bóng này là của ai trong số 3 người trong di ảnh kia.
Nhưng đa số người xem đã khẳng định rằng cái bóng thoáng qua kia là cô bé trai bức ảnh chính giữa này, bởi chiều cao của cái bóng nó chỉ tương đương với một đứa bé mà thôi. Vài tháng trước, một anh chàng người Anh có tên là Georgie đến từ kênh YouTube Zygoten đã có chia sẻ một đoạn phim đáng sợ được cho là đã quay được mà trên một cây ghế. Georgie cho biết mẹ anh là người giữ trẻ. Một hôm chính mắt bà đã nhìn thấy một hiện tượng lạ. Lúc bấy giờ bà có nhìn thấy một đứa bé đang ngồi trên cái ghế kia, nhưng khi bà đến gần, nó đã biến mất một cách ma quái. Vì biết rõ mình không nhìn nhầm nên bà đã điều chỉnh góc quay của camera hướng vào cái ghế để xem điều ma quái có xảy ra nữa không. Và đúng như những gì mẹ của Yoshi nói, điều ma quái đã hiện ra như thế này. Yoshi cho biết sở dĩ đoạn phim bị nhấp nháy như thế là do ánh sáng từ chiếc tivi đã tự động mở lên. Nhưng cũng nhờ vào điều bất thường đó mà ta có thể thấy được một sự hiện ra đáng sợ trên cái ghế kia. Rất rõ ràng đó là gương mặt của một đứa bé đang ẩn hiện rất đáng sợ. Được biết ngôi nhà của mẹ anh vừa mới xây cất hoàn thành vào năm ngoái nên sẽ không có chuyện ma quỷ đàn ám lấy nơi này. Nhưng Yoshi đoán rằng có thể ngôi nhà đã được xây cất trên một mảnh đất đang có oan hồn trú ngụ, hoặc cái ghế kia đã có liên quan đến một sự ra đi nào đó, để bây giờ gương mặt ma quái của một đứa bé đã hiện ra như thế.